ở tận cùng phía tây nam của Việt Nam. Nơi những hòn đảo nhỏ bé nằm ẩn mình giữa đại dương bao la. Có một hòn đảo không ồn ào. Nhưng mang vẻ đẹp làm lay động trái tim nữ khách. Hòn đảo này tên gì, ở đâu và làm sao để đến được đây? Đừng rời màn hình, tất cả sẽ được chúng tôi chuyển đến cho các bạn ở ngay phía trước. Từ Google Maps, thoạt nhìn giống như một chú rùa đang bơi trên biển. Nhưng đây không phải là hòn rùa, hòn tre nằm trong vịnh Rạch Giá các bạn nha. Vậy hòn đảo này nằm ở đâu? Đây là đảo Hòn Nghệ, hay còn gọi là hòn Minh Hòa. Đảo này nằm trong vịnh Cây Dương, cách bến tàu Ba Hòn khu Kiên Lương khoảng 15 km về phía tây nam. Vậy làm sao để đến được hòn đảo hoang sơ xinh đẹp này? Sau đây là hướng dẫn chi tiết của Huduvi Phương Nam TV cho các bạn đây ạ. Trước tiên các bạn di chuyển đến bến tàu Ba Hòn, thuộc xã Kiên Lương, tỉnh An Giang, sau sáp nhập đơn vị hành chính năm 2025. Từ bến tàu Ba Hòn, sau 45 phút bồng bềnh trên biển, chúng ta sẽ cập bến tàu Hòn Nghệ. Đến đây thì các bạn sẽ tham quan trải nghiệm những đâu, nó nằm ngay ở phía trước đấy ạ. Lên đảo, chúng ta sẽ bắt đầu chuyến hành trình bằng cách rẽ trái, đi theo chiều kim đồng hồ các bạn nha. Cách bến tàu khoảng 1,5 cây sẽ là núi Lầu Chuông. Nơi đây chúng ta sẽ được chiêm ngưỡng tượng Phật Bà khổng lồ trên đỉnh núi. Và phóng mắt nhìn ra biển trời bao la của cực nam Tổ quốc. Đảo Hòn Nghệ là một trong những địa danh sở hữu hệ thống hang động đá vôi vô cùng rộng lớn và kỳ vĩ như hang Kim Cương, hang Gia Long, hang Phật Cô Đơn. Hệ thống hang động ở đây có đường đi rất lắt léo, quanh co, lúc lên cao, khi xuống thấp, chắc chắn sẽ mang đến cảm giác cực kỳ phấn khích cho các tín đồ mê khám phá, mạo hiểm. Các hang động này trước kia là nơi tu hành dành cho những người muốn tránh xa sự ồn ào của cuộc sống đời thường. Tại núi Lầu Chuông còn có ngôi chùa Liên Tôn cổ, có từ rất lâu đời, nằm cheo leo, dựa lưng vào vách núi. Điểm độc đáo của ngôi chùa này là chánh điện nằm sâu trong hang đá, chừng 20 mét. Bạn phải đi theo một lối mòn hẹp mới đến được nơi thờ Phật. Cách chùa Liên Tôn vài trăm mét, bạn sẽ thấy hai miếu thờ liền nhau là miếu Bà Chúa Xứ và miếu Vinh Ông Nam Hải. Miếu Bà Chúa Xứ trên đảo Hòn Nghệ thờ một vị nữ thần bảo hộ, người mang lại sự bình an, mưa thuận gió hòa và mùa màng bội thu cho người dân. Theo các chia sẻ của người dân địa phương, điểm đặc biệt của miếu Bà Chúa Xứ trên đảo Hòn Nghệ có thờ đến hai bà Chúa Xứ, một bà cúng mặn và một bà cúng chay đấy ạ. Tiếp tục theo chiều kim đồng hồ 500 mét, chúng ta sẽ đến trung tâm xã đảo Hòn Nghệ, nơi điều hành quản lý của khoảng 2.500 cư dân trên đảo. Đây là một hòn đảo nhỏ, còn rất hoang sơ và chưa có khai thác nhiều dịch vụ du lịch. Vậy đến đây bạn sẽ nghỉ đêm lại những đâu? Bây giờ hãy cùng khám phá tiếp nhé! Thêm 1,2 km
chúng ta sẽ đến homestay ngủ trên biển. Đây là một trong 2 điểm dừng chân lý tưởng qua đêm cho các bạn muốn tá túc lại trên đảo nha. Điểm còn lại nằm cách đó khoảng 2,5 km. Đó là homestay nhà gỗ đảo Hòn Nghệ. Đi tiếp 1,4 km nữa, chúng ta sẽ trở lại cầu cảng và kết thúc cuộc hành trình. Ăn gì ở đảo Hòn Nghệ? Đảo Hòn Nghệ cũng là nơi tập trung các lồng bè nuôi cá nhiều nhất ở vùng biển Kiên Giang. Nhờ việc nuôi cá bè mà mức sống của bà con trong vùng được cải thiện đáng kể và khách thập phương ghé qua đây du lịch cũng có cơ hội thưởng thức hải sản giá rẻ. Bạn có thể thuê thuyền của ngư dân địa phương ra các lồng bè để tận mắt quan sát những đàn cá mú sao bơi lội nhởn nhơ rất thích mắt. Đến với đảo Hòn Nghệ, bạn nhất định không nên bỏ lỡ những món ngon từ hải sản tươi sống tại đây như chả trứng cá ngát, mực nướng, tôm tích luộc, ốc nướng chao, vọc nướng mỡ hành. Bạn có thể thưởng thức các món hải sản này ở những quán ăn bình dân trên đảo hoặc mua trực tiếp từ lồng bè rồi nhờ họ chế biến giúp. Mức giá hải sản ở đảo Hòn Nghệ nhìn chung rẻ hơn so với nhiều địa điểm du lịch biển khác, nên bạn có thể yên tâm thưởng thức nhé. Nếu cần thêm thông tin gì về du lịch Hòn Nghệ, các bạn cứ bình luận ngay bên dưới, mình sẽ trả lời sớm nhất cho các bạn. Đừng quên để lại bình luận, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cùng Guru Vi Phương Nam TV khám phá thêm nhiều hòn đảo hoang sơ tuyệt đẹp khác nhé.